Relax yourself to practice metta bhavana for a few minutes. I pardon. I pardon. I pardon all those who might have hurt or harmed me, knowingly or unknowingly, consciously or unconsciously, by their deeds of body, speech, or mind. Tôi tha thứ, tôi tha thứ, tôi tha thứ cho tất cả những ai đã làm tổn thương hay hãm hại tôi, một cách cố ý hay không cố ý, một cách có ý thức hay không có ý thức, bằng hành động, lời nói hay ý nghĩ. I seek pardon. Seek pardon. Seek pardon from all those whom I might have hurt or harmed, knowingly or unknowingly, intentionally or unintentionally, by my deeds of body, speech or mind. Tôi xin được tha thứ, xin được tha thứ, xin được tha thứ từ tất cả những ai mà tôi đã từng gây tổn thương hay hãm hại, một cách cố ý hay không cố ý, một cách có ý thức hay không có ý thức, bằng hành động, lời nói hay ý nghĩ. All are my friends, none is my enemy. All are my friends, none is my enemy. Tất cả là bạn bè của tôi, không ai là kẻ thù của tôi. Tất cả là bạn bè của tôi, không ai là kẻ thù của tôi. May all share my peace. May all share my harmony. May all share my merits. May all share my tumble. May all be happy. Be peaceful. Be liberated, liberated, liberated. Nguyện cho tất cả chúng sinh cùng san sẻ sự an vui của tôi. Nguyện cho tất cả chúng sinh cùng san sẻ sự hòa hợp của tôi. Nguyện cho tất cả chúng sinh cùng san sẻ công đức của tôi. Nguyện cho tất cả chúng sinh cùng san sẻ Dhamma, Dhamma, Dhamma của tôi. Nguyện cho tất cả chúng sinh được hạnh phúc, an vui, được giải thoát, được giải thoát, được giải thoát. Thank you.
Yeah.